1.4 triệu, một mét vách phòng thờ. Cái chất liệu bằng gỗ đỏ như thế này, dày ván là 2 phân. Đấy, tất cả những cái hàm ván này đều làm 2 phân. Đấy, ván này liền một tấm này, khuôn là dày 5 phân, bản là 6 phân. Đấy, và được làm cẩn thận chi tiết này, giá 1.4 triệu thì các bác có tin được không? Đấy, có một chị vừa với gọi điện cho em là hỏi cái mức giá đấy 1.4 triệu thì có làm được cái bộ vách thời nhà chị hay không? Thì nhiều cơ sở người ta báo giá 1.4 triệu được làm trên chất liệu bằng gỗ đỏ. Đấy, thì không biết là các bác nào trong nghề thì bác có cái quan điểm như thế nào về cái giá của một chị này chị báo là 1.4 triệu. Đấy, không biết anh em trong nghề nào mà nhận giá 1.4 triệu thì quá đẳng cấp, quá chất lượng. Đấy, thì hiện tại đây là cái mẫu vách phòng thờ với chiều dài là 3,4 m. Đấy, ngang là cái này là 2,9 m. Thì các bác nào quan tâm về vách phòng thờ thì có thể để lại comment nhé các bác nhá. Và tất cả những cái này thì chưa cắt gì hết và đem đi sơn, và khi đưa lên trên lắp đặt, trong quá trình lắp đặt thì sẽ được cắt chỉ mồi, đấu chi tiết cẩn thận. Đấy, để mọi người cùng xem.